Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Cũng là cơm gà nhưng món này muốn ngon đúng điệu thì phải chuẩn từ màu sắc cho tới hương vị. Hạt gạo phải dẻo thơm, có màu vàng đẹp mắt. Phần thịt gà thì mềm, béo, được nêm gia vị vừa vặn. Còn phần gỏi rau ăn kèm thì phải có đủ vị, chua cay mặn ngọt, hòa quyện với mùi thơm của rau răm và rau thơm. Các bạn đoán được đây là món cơm gà gì chưa? Bây giờ mời các bạn cùng vào bếp với mình nhé. Trước tiên mình giới thiệu sơ qua về phần gia vị. Gia vị mình sử dụng đều là gia vị thông thường trong gia đình, gồm có nước mắm, tiêu, bột ngọt, bột nêm gà, đường, bột nghệ. Nếu không có bột nghệ, các bạn có thể dùng nghệ tươi hoặc là kết hợp cả nghệ tươi và bột nghệ cũng được. Gia vị thơm gồm có hành băm, tỏi băm, ớt, vài lát gừng, chanh, hành tím và hành tây. Phần rau làm gỏi thì mình có đu đủ bào sợi, cà rốt bào sợi, hành tây cắt sợi và một ít rau răm. Phần rau củ làm gỏi đó các bạn có gì dùng nấy ha. Có thể thay bằng rau muống bào, bắp chuối bào hoặc là bắp cải đều được. Rau thơm ăn kèm thì mình dùng thêm húng cây, húng quế và các loại rau mà gia đình bạn thích ha. Nguyên liệu và liều lượng chính xác các bạn xem ở bên dưới phần mô tả của video nha. Nguyên liệu chính hôm nay là một con gà khoảng 2 kg. Mình đã rửa sạch với muối và chanh và chặt kỹ phần da gà, rửa bên trong cho thật sạch rồi rửa lại với nhiều lần nước nha các bạn. Ở Việt Nam nếu có gà ta đó, gà thả vườn đó thì làm món này rất là ngon luôn. Ngoài ra mình có thêm một ít mề gà nè, bạn có thể dùng nguyên bộ lồng gà sẽ rất là ngon ha. Phần mỡ gà này thì mình đã cắt ra từ con gà để lát nữa thắng lấy mỡ cho thơm và để tạo màu đẹp cho gà. Bây giờ mình bắt đầu luộc gà nè, cho vào nồi khoảng 1,5 lít nước, đun cho nước nóng lên. Khi thấy nước nó đổi bong bóng nhỏ phía dưới đó, tức là nước nó đạt khoảng 70 độ C, thì mình nhúng con gà vào ha. Nhúng lên nhúng xuống khoảng 3 đến 4 lần để da gà quen với nước nóng và nó săn lại ha. Như vậy khi luộc da gà sẽ không bị rách da. Sau đó thì mình thả gà vào nồi và nêm vào gia vị gồm có 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê hạt nêm, 10 g đường phèn, khoảng 1 muỗng canh đó các bạn. 1 củ nghệ khoảng 25 g cắt lát ra, 4 đến 5 lát gừng mỏng, 2 củ hành tím cắt lát và nửa củ hành tây lớn. Mình đun cho nước sôi mạnh, hớt sạch bọt rồi hạ lửa vừa. Luộc gà trong khoảng 30 đến 35 phút tùy theo gà tơ hay là gà già nha các bạn. Con gà này là mình luộc khoảng 30 phút. Trong quá trình luộc thì mình trở gà để gà được chín đều. Sau khi đủ thời gian thì mình đậy nắp và ủ gà thêm 30 phút để gà chín sâu, mềm mà vẫn giữ được độ dai ngon nha các bạn. Trong lúc chờ gà thì mình sơ chế mề gà. Mề gà đã rửa sạch với muối loãng và chanh để khử mùi. Mình cắt thành miếng vừa ăn ha. Mình chừa vài miếng to rồi khứa xéo, tạo hình cho đẹp khi trang trí nha. Ở Việt Nam các bạn có thể tìm mua lòng gà tươi, có cả tim gan. Khi mình xào sẽ ngon hơn rất là nhiều nha. Tiếp theo thì mình cắt mỡ gà thành miếng vừa, đem thắng lấy mỡ. Nếu không có thì các bạn dùng mỡ heo hoặc là dầu ăn cũng được, nhưng mỡ gà sẽ thơm và cho màu đẹp hơn. Thắng mỡ xong thì mình múc bớt ra ha. Chừa lại trong chảo khoảng 1,5 muỗng mỡ gà. Bây giờ mình cho vào nửa muỗng canh hành tím băm, nửa muỗng canh tỏi băm, phi thơm. Khi hành tỏi vừa săn lại thì mình cho mề gà vào và mình xào với lửa lớn cho mề săn nha các bạn. Các bạn thấy nè, mề gà bây giờ nó săn lại rồi thì mình sẽ cho vào đây 2 vá nước luộc gà. Rồi nêm nếm gia vị luôn, gồm có 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, 1/3 muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng cà phê nước mắm. Trộn đều và mình nấu thêm cho mề chín ha. Xong rồi mình tắt bếp. Thêm 1 muỗng cà phê bột nghệ cho thơm và lên màu đẹp hơn. Mình đảo đều và tắt bếp. Gạo để nấu cơm gà thì mình dùng là 500 g gạo dẻo vừa nha, vo sạch và để ráo nước. Bắt chảo lên bếp và mình cho vào 1 muỗng canh mỡ gà đã thắng lúc nãy đó, nửa muỗng canh hành tím băm, 4 đến 5 lát nghệ tươi. Phi thơm rồi mình cho gạo vào, xào đều tay nha. Mình xào đều tay như thế này và tiếp tục nêm vào đây
1 muỗng cà phê bột nêm gà cho hạt cơm được đậm đà hơn. Và mình xào cho gia vị thấm đều vào hạt gạo. Rồi mình tắt bếp, sau đó cho gạo vào nồi cơm nè. Mình dùng nước luộc gà để nấu cơm nha các bạn. Bây giờ quay lại với nồi gà luộc. Gà sau khi ủ xong thì mình vớt ra để nguội bớt rồi mình mới xé gà nha các bạn. Sau khi cho gạo vào thì mình sẽ cho nước luộc gà vào đây. Cho xăm xắp hơn mặt gạo một chút nha các bạn. Khoảng chưa tới một lóng tay là được nha. Rồi mình nấu như cơm bình thường. Mình chừa 2 đùi lại để trang trí nè. Phần còn lại thì mình xé vừa phải, không xé quá nhỏ. Sau khi xé xong thì mình nêm vào đây 1/3 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê đường, 1/3 muỗng cà phê tiêu và 2 muỗng cà phê nước cốt chanh. Trộn đều cho gà thấm gia vị. Còn 2 cái đùi gà này thì mình chặt thành miếng vừa ăn. Bạn thích ăn với gà chặt hay gà xé đều ngon. Bây giờ mình cho vào tô khoảng 350g hỗn hợp cà rốt bào sợi nè, đu đủ bào sợi và hành tây. Và mình cho vào đây nửa muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê nước mắm và 1 muỗng canh nước cốt chanh. Trộn đều lên cho tất cả thấm gia vị ha. Sau đó mình cho thêm rau răm và một ít ớt băm nữa và mình trộn lên một lần nữa là được ha. Cắt 2 củ hành tím và bào mỏng để làm hành phi. Sau đó mình lấy dầu phi hành này để làm sốt dầu trứng cho thơm nha các bạn. Mình sẽ làm thêm sốt dầu trứng ăn kèm cơm gà, rất hợp và ngon đó các bạn. Nếu có thời gian các bạn đừng bỏ qua phần sốt ăn kèm này nha. Tách lấy 2 lòng đỏ trứng, thêm vào 1 nhúng muối nhỏ, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê nước cốt chanh, 1/2 muỗng cà phê vani cho thơm nhé. Cho tô vào một nồi nước sôi. Mình đã tắt lửa nha. Sau đó mình dùng máy đánh trứng, đánh ở tốc độ vừa cho bông trắng lên như thế này rồi lấy ra. Bây giờ là bước quan trọng. Cho từng muỗng cà phê dầu ăn vào. Mình dùng dầu hướng dương. Cho từng muỗng một vào và đánh cho hỗn hợp hòa quyện vào với nhau. Tuyệt đối là đừng cho nhiều quá nha các bạn, sẽ dễ bị tách lớp. Đánh tan hoàn toàn dầu vào rồi mới cho muỗng tiếp theo. Đánh cho đến khi nào hỗn hợp dầu trứng trở nên trong và đứng thế này là được nè. Bây giờ mọi thứ đã chuẩn bị xong rồi. Cơm chín thì mình xới ra. Các bạn thấy chưa? Hạt cơm nó dẻo, tơi và màu vàng đẹp mắt chưa nè. Mình ém cơm ra chén nè, xong rồi mình trút ra đĩa. Xếp lên là gà chặt nè, gà xé, gỏi, lòng gà xào thì mình đựng trong chén như thế này ha. Rắc hành phi và thêm ớt băm lên cho đẹp mắt. Cho thêm 1 muỗng canh dầu trứng lên cơm để khi ăn tăng thêm phần béo thơm nha. Gỏi gà mình xếp ra đĩa để ăn kèm luôn. Vậy là đã trọn vẹn một đĩa cơm gà tròn đầy bắt mắt này các bạn. Khi ăn chan thêm một ít nước xào lòng gà, người miền Trung gọi là nước mạ đó. Và mình ăn kèm với gà xé nè, gỏi chua ngọt, mề gà giòn giòn phải nói là rất là hấp dẫn luôn. Thịt gà mềm thơm, cơm dẻo béo nhẹ, gỏi thì giòn giòn, chua cay mặn ngọt hòa quyện với nhau rất tròn vị các bạn. Cuối tuần này các bạn nhớ làm thử món cơm gà Hội An cho gia đình nha. Mình bảo đảm ai ăn cũng khen luôn đó. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết.